Kính thưa quý vị khán giả thân mến, chỉ từ một cú đâm giữa biển mà cả vùng Đông Á bốc cháy, hàng chục chiến hạm lao ra khơi, tên lửa rạch nát bầu trời và thế giới đứng trước bờ vực của một cuộc chiến toàn diện. Không phải phim mà là một kịch bản khiến ai nghe cũng phải rùng mình. Một chiếc tàu cá Việt Nam nhỏ bé bị đâm chìm giữa vùng biển quốc tế. Chỉ vài giờ sau, Triều Tiên tuyên bố trả giá thay cho bạn bè, còn Hàn Quốc lập tức đặt toàn bộ hạm đội vào tình trạng chiến đấu. Từ một vụ va chạm tưởng chừng vô nghĩa đã khiến cả khu vực rơi vào biển lửa. Video hôm nay sẽ cho bạn thấy, chỉ cần một sai lầm nhỏ, lịch sử có thể đổi hướng mãi mãi. Vậy nên, trước khi bắt đầu, hãy bấm like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ giây phút nào của những kịch bản quân sự nghẹt thở và đầy cảm xúc mà tôi sắp kể ngay sau đây. 5 giờ 30 phút sáng, ngày 14 tháng 10 năm 2025, mặt biển phía nam đảo Jeju yên ắng đến lạ. Sóng chỉ khẽ đập vào mạn tàu như hơi thở của đại dương. Con tàu gỗ mang tên Bình An 7 của 7 ngư dân Quảng Nam đang thả lưới giữa vùng biển quốc tế, cách bờ 65 hải lý. Họ vẫn cười nói, không ai biết chỉ ít phút nữa thôi, cả khu vực sẽ rung chuyển. Từ hướng đông bắc, trên màn hình radar cũ kỹ xuất hiện một chấm sáng đang tiến lại với tốc độ hơn 30 hải lý mỗi giờ. Một tàu hộ tống Hàn Quốc mang số hiệu KRS 814, thuyền trường lực cầm đèn tín hiệu, ra hiệu vị trí nhưng không có phản hồi. Kim loại chạm kim loại, tiếng động sắc lạnh vang lên giữa không gian trống rỗng. Chiếc tàu thép nặng hàng nghìn tấn lao thẳng tới. Mũi tàu đâm sầm vào mạn phải Bình An 7. Tiếng gỗ vỡ vụn, nước ùa vào khoang, những tiếng kêu thất thanh hòa lẫn tiếng gió biển. Chỉ trong 3 phút, con tàu nhỏ bé lật nghiêng rồi biến mất giữa những con sóng cao 3 mét. 5 phút sau, radar cứu hộ mất tín hiệu. 1 tiếng đồng hồ sau, hình ảnh vệ tinh thương mại của Nhật ghi lại toàn bộ vụ việc. Dưới ánh mặt trời buổi sớm, chỉ còn lại vệt dầu loang và một mảnh gỗ nhỏ mang chữ Bình An 7 trôi dạt giữa vùng biển không tên. Chỉ 2 giờ sau vụ va chạm, thông tin lan khắp mạng xã hội và các hãng tin quốc tế. Hình ảnh vệ tinh do Nhật Bản công bố cho thấy rõ tọa độ nằm trong vùng biển quốc tế, cách ranh giới Hàn Quốc hơn 60 hải lý. Hàng trăm bình luận dậy sóng, các diễn đàn hàng hải đặt câu hỏi, vì sao không có tín hiệu cảnh báo hay cứu hộ nào được phát đi. Trước cùng ngày, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc ra thông cáo ngắn gọn chỉ gồm 3 dòng. Tàu cá Việt Nam đã xâm phạm khu vực huấn luyện hải quân, không có thương vong, không cần điều tra thêm, không một lời xin lỗi, không một cam kết hỗ trợ tìm kiếm. Câu trả lời ấy khiến dư luận phẫn nộ. Bộ Ngoại giao Việt Nam ngay lập tức gửi công hàm phản đối và yêu cầu làm rõ nguyên nhân. Trong khi đó, truyền hình quốc tế đồng loạt phát lại hình ảnh radar và vệt dầu loang kéo dài hàng trăm mét trên mặt biển. Tối hôm đó, từ Bình Nhưỡng phát ra bản tin đặc biệt với giọng phát thanh viên trầm và rắn. Bất kỳ hành động nào gây tổn hại đến bạn bè của chúng ta đều sẽ phải trả giá. Không ai nói ra, nhưng thế giới hiểu quá rõ bạn bè ở đây là ai. Không khí khu vực bắt đầu nóng lên từng giờ. 22 giờ 15 phút tối cùng ngày, từ cảng Wonsan phát đi lệnh khẩn. Trên bung, đèn chiến đấu bật đỏ, bóng người Lào như bóng ma. Hạm đội Triều Tiên rời bến theo đội hình chặt, gồm 5 tàu khu trục lớp Najin, 8 tàu hộ vệ tên lửa lớp Nampo và 2 tàu ngầm diesel lớp Sangho. Tổng cộng 15 chiếc di chuyển về phía nam với tốc độ trung bình 25 hải lý một giờ. Bản đồ điện tử phòng không của khu vực phản chiếu hàng chấm đỏ nối liền như một mũi tên. Vệ tinh thương mại của Hoa Kỳ xác nhận đội hình di chuyển trên một đường thẳng dài 300 km. Lệnh tác chiến đặt ở mức 3, nghĩa là chuẩn bị tấn công có điều kiện. Trên bung, thủy thủ siết chặt dây an toàn. Khẩu lệnh vang lên ngắn gọn, không lời kêu gọi cảm xúc. Đêm biển trở nên điện ảnh. Ánh đèn pha quét qua mặt nước, khói đen bốc lên từ ống xả, phản chiếu ánh đỏ như vệt máu kim loại trên mặt biển. Các hệ thống liên lạc được mã hóa, tín hiệu được chuyển qua kênh nội bộ. Từ chỉ huy, lệnh cuối cùng là duy trì yên lặng vô tuyến và tiến tới cự ly tấn công dự kiến là 90 hải lý. Không ai nói nhiều, vì mọi hành động giờ đây đều đã được lập trình như một nhát cắt lạnh. 1 giờ 45 phút sáng hôm sau, radar tại căn cứ Hải quân Busan ghi nhận tín hiệu bất thường. Hơn 15 vật thể di chuyển theo đội hình thẳng hàng, cách bờ 140 hải lý, hướng đi hoàn toàn trùng với tuyến phòng thủ phía nam. Cảnh báo cấp độ đỏ được kích hoạt. Toàn bộ hệ thống đèn trên các chiến hạm Hàn Quốc chuyển sang chế độ chiến đấu. Bộ Tổng tham mưu triệu tập cuộc họp khẩn trong vòng 6 phút. 3 tàu khu trục King Sejong, Daejeon và Cheonnam cùng 4 tàu hộ vệ được lệnh rời cảng ngay lập tức. Trên không, 12 chiếc F-15K xuất phát từ căn cứ Cheongju, tốc độ Mach 1,3, hướng thẳng về khu vực đối đầu. Từng tiếng động cơ gầm lên phá tan màn đêm. Tại trung tâm chỉ huy, các sĩ quan căng mắt nhìn vào bản đồ điện tử. Hàng chục chấm đỏ của hạm đội Triều Tiên đang tiến gần.
Khoảng cách giảm từng phút. Khoảng cách còn 100 hải lý, rồi 90, rồi 85. Không có tín hiệu radio, không lời cảnh báo. Hai đội hình di chuyển như hai con dao sắc, lao thẳng vào nhau trên mặt biển tĩnh lặng. Không ai dám thở mạnh, vì chỉ cần một cú nhầm lẫn nhỏ, cả khu vực có thể biến thành biển lửa trong vài phút. 6 giờ 5 phút sáng, mặt biển phía nam bán đảo bỗng rung chuyển. Tàu khu trục King Sejong bắn phát pháo cảnh cáo đầu tiên. Đạn rơi cách mũi đội hình Triều Tiên chưa đến 200 mét. Trong vài giây, pháo 76 ly từ tàu Najin 509 của Triều Tiên đáp trả. 3 viên đạn nổ tung giữa làn sóng. Không bên nào chịu lùi. Tiếng nổ đầu tiên đã xé toạc không khí căng như dây đàn. Chỉ trong 4 phút đầu, hơn 300 quả đạn pháo được bắn ra. Mặt biển rực sáng như ban ngày, sóng đánh cao tới 5 mét. Một viên đạn trúng khoang giữa tàu Cheonnam khiến hệ thống radar tắt ngúm. Ở hướng ngược lại, tàu Nampo 512 của Triều Tiên bốc khói, nghiêng hơn 7 độ. Thủy thủ nỗ lực bịt lỗ thủng nhưng vô vọng. Trên không, hai chiếc F-15K lao xuống thấp, phóng tên lửa không đối đất. Từ dưới biển, hai tàu ngầm Sangho phóng ngược hai quả ngơ lôi về phía đối phương. Toàn bộ khu vực chìm trong ánh chớp trắng xóa và âm thanh đinh tai. Biển không còn màu xanh, chỉ còn ánh thép và lửa. Một cuộc chiến thực sự đã bắt đầu. Không còn cảnh cáo, không còn thương lượng. Và khi làn khói đầu tiên tan đi, cả hai bên đều biết rằng họ đã bước qua ranh giới không thể quay lại. 8 giờ 10 phút sáng, chiến trường không còn ranh giới. Từ hướng đông bắc, 12 quả tên lửa hành trình Hakwasan-5 của Triều Tiên lao đi với tốc độ siêu âm, bay chỉ cách mặt biển vài mét. Mục tiêu là kho nhiên liệu và trạm radar ven cảng Busan. Hàn Quốc phản công bằng hệ thống Hyunmoo-2, 7 quả đánh chặn được phóng lên. 4 quả nổ giữa không trung, nhưng 3 quả lọt qua. Một quả rơi trúng bồn chứa dầu, tạo vụ nổ cao gần 200 mét. Sóng xung kích lan rộng 10 km. Cả bầu trời đỏ rực, khói cuộn thành từng lớp dày đặc. Trên không, những chiếc F-15K tiếp tục lao xuống thấp, phóng đạn về phía đội hình Triều Tiên. Dưới mặt biển, hai tàu ngầm Sangho áp sát, phóng loạt ngư lôi có điều khiển. Một tàu hộ vệ Hàn Quốc trúng đòn, lửa bốc lên ngùn ngụt. Âm thanh kim loại, tiếng còi báo cháy và tiếng người gọi nhau hòa vào nhau thành hỗn hợp chát chúa. Tại trung tâm chỉ huy Seoul, các màn hình nhấp nháy liên tục. Sĩ quan trực ban hét lệnh điều phối, cố duy trì kết nối với đội tàu còn lại. Mọi tần số đều nghẽn, thông tin bị chồng lấn. Ngoài khơi, những đốm sáng trắng bùng lên rồi tắt. Mỗi vệt sáng là một con tàu mất liên lạc. Trên mặt nước, dầu loang cháy đỏ, phản chiếu ánh mặt trời. Buổi sáng thành màu đồng sẫm. Không ai biết ai đang bắn vào ai, vì cả vùng biển lúc này chỉ còn lửa, khói và tiếng gầm của chiến tranh. 9 giờ 15 phút sáng, toàn bộ hệ thống radar của Hàn Quốc khu vực Nam Hải bất ngờ mất tín hiệu trong 4 phút 12 giây. Trên bản đồ điều hành, mọi chấm xanh tượng trưng cho tàu đồng minh bỗng biến mất. Các kỹ sư tưởng hệ thống bị lỗi, nhưng chỉ vài phút sau, tín hiệu từ vệ tinh Nhật Bản cho thấy một nguồn sóng mạnh bất thường đang phát ra từ hướng đông bắc, cách hiện trường gần 300 hải lý. Nguồn sóng đó có tần số gần giống thiết bị gây nhiễu chiến thuật mà Nga từng thử nghiệm. Một tàu trinh sát nước ngoài được cho là đang di chuyển trong vùng biển quốc tế, gửi dữ liệu mã hóa theo chu kỳ 10 giây một lần. Tất cả diễn ra âm thầm, không một lời xác nhận. Khi radar Hàn Quốc mù hoàn toàn, hỏa lực Triều Tiên trở nên chính xác khác thường. 5 quả tên lửa liên tiếp đánh trúng kho chứa, 2 trạm thông tin và một tàu tiếp tế. Trong khi đó, pháo phản lực tầm xa của Hàn Quốc bắn trả mà không xác định được mục tiêu. Tín hiệu radio chập chờn, các mệnh lệnh bị lặp và méo tiếng. Một sĩ quan trực ban khẽ nói trong vô vọng: "Chúng ta đang chiến đấu trong bóng tối." Câu nói ấy vang lên giữa phòng chỉ huy lạnh ngắt, như lời tiên đoán cho cơn bão điện tử đang phủ trùm cả chiến trường. 10 giờ 45 phút sáng, trong căn hầm chỉ huy tạm thời dưới cảng Busan, tướng Han Kyung-ho ra lệnh triển khai chiến dịch Khiên Xanh. Mệnh lệnh được truyền đi trong chưa đầy 2 phút. Toàn bộ pháo hạm và tên lửa còn lại được nạp đạn khẩn cấp. 18 tên lửa đất đối hạm phóng đồng loạt, tạo thành những vệt sáng dài cắt ngang bầu trời. 6 quả trúng đích đánh chìm 2 tàu hộ vệ của Triều Tiên, phần còn lại rơi xuống biển, tạo nên những cột nước khổng lồ cao hàng chục mét. Trên không, 6 chiếc F-35A cất cánh từ căn cứ Daegu, mang theo bom dẫn đường thông minh. Nhiệm vụ của họ là tấn công thẳng vào tàu chỉ huy Najin 509. Nhưng do hệ thống radar vẫn bị nhiễu, 2 quả bom lạc hướng, rơi xuống khu dân cư ven biển. Khói đen bốc lên như những dải mây dày. Ngoài khơi, các thủy thủ vẫn bám trụ. Một kỹ sư bị thương ở tay trái vẫn cố giữ cần điều hướng. Một người khác khàn giọng ra lệnh qua loa nội bộ giữa tiếng còi cháy liên hồi. Mùi khét của dầu, khói và muối biển hòa vào nhau. Họ biết đòn phản công này có thể là cơ hội cuối cùng, nhưng không ai lùi bước. Giữa biển lửa, họ không còn là những con người riêng lẻ, mà là một phần của con tàu, chiến đấu đến hơi thở cuối cùng vì danh dự của vùng biển quê hương. 12 giờ trưa,
Mặt biển phía nam bán đảo rực sáng như tấm gương lửa khổng lồ. Triều Tiên mở đợt tấn công mới bằng 9 quả tên lửa đạn đạo tầm trung Pukguk-6 bay cao rồi hạ thấp với tốc độ gấp 4 lần âm thanh. Hàn Quốc lập tức kích hoạt hệ thống phòng thủ tầng cao, 12 quả đánh chặn phóng ngược lên như những vệt sáng bạc. 5 quả bị bắn hạ, 4 quả còn lại lao thẳng xuống kho hậu cần phía đông Busan, tạo ra vụ nổ làm rung chuyển toàn thành phố. Trên không, 14 chiếc F-15K đối đầu 12 chiếc MiG-29 và 3 chiếc Su-25. Những vệt khói trắng đan xen nhau trên bầu trời, ánh nổ lóe lên liên tục. Một chiếc MiG bị trúng đạn rơi xuống biển, để lại vệt lửa dài hàng cây số. Nhưng một chiếc F-15K cũng bị bắn trúng, bốc cháy khi còn cách mặt nước vài trăm mét. Dưới mặt biển, tàu khu trục King Sejong trúng 2 quả ngư lôi, thân tàu rung lên dữ dội, nước tràn vào khoang. Hạm đội Hàn Quốc rối loạn nhưng vẫn giữ đội hình phòng thủ. Phía xa, các tàu Najin của Triều Tiên tiếp tục bắn pháo tầm gần. Cả vùng biển đỏ rực, khói và ánh sáng hòa vào nhau, biến cuộc đối đầu thành cơn bão thép chưa từng có trong lịch sử khu vực. 14 giờ chiều, sau gần 8 tiếng giao tranh liên tục, pháo và tên lửa đồng loạt IM tiếng. Giữa màn khói dày đặc, loa vô tuyến từ phía Triều Tiên vang lên bằng giọng trầm và đều: tạm ngừng tiến công, chờ đối phương xin lỗi. Câu nói ngắn ngủi ấy truyền đi khắp các tần số như một lời cảnh báo lạnh lùng. Tại Seoul, cuộc họp khẩn được mở ngay trong hầm chỉ huy quốc gia. Không khí đặc quánh. Trên màn hình lớn, từng hình ảnh vệ tinh hiện lên. Busan vẫn còn chìm trong lửa, hàng chục tàu chiến mất liên lạc. Một cố vấn nói nhỏ: nếu tiếp tục, cả miền Nam sẽ sụp đổ trong vài giờ tới. Nhưng rút lui cũng đồng nghĩa thừa nhận thất bại. Bộ trưởng Quốc phòng khẽ gật đầu, ra lệnh gửi tín hiệu ngừng bắn qua kênh Liên Hợp Quốc. 5 phút sau, Bình Nhưỡng trả lời: ngừng bắn có điều kiện. Trước khi bàn về hòa bình, Hàn Quốc phải công khai xin lỗi Việt Nam, quốc gia có ngư dân bị thiệt mạng trong vụ việc đầu tiên. Phòng họp rơi vào im lặng tuyệt đối. Không ai nói gì, chỉ còn tiếng đồng hồ kêu tích tắc vang giữa căn phòng rộng. Mọi người hiểu, đây không chỉ là điều kiện ngoại giao, mà là bài kiểm tra danh dự trước toàn thế giới. Sáng hôm sau, đúng 9 giờ, tại tòa nhà chính phủ ở Seoul, hàng trăm phóng viên quốc tế có mặt. Không biểu ngữ, không cờ, chỉ có ánh đèn trắng chiếu lên bục gỗ đơn sơ. Người phát ngôn bước lên, gương mặt căng thẳng, tay cầm tờ giấy đã gấp đôi. Ông hít một hơi thật sâu rồi đọc chậm rãi từng chữ: chúng tôi xin lỗi nhân dân Việt Nam vì sự cố đáng tiếc trên biển. Chúng tôi chịu hoàn toàn trách nhiệm và cam kết bảo đảm an toàn cho ngư dân trên mọi vùng biển quốc tế. Không ai vỗ tay, không tiếng máy ảnh chớp sáng. Cả khán phòng yên lặng. Bên ngoài cửa kính, mưa bụi bắt đầu rơi xuống, lẫn trong làn khói mỏng từ hướng cảng Busan vẫn còn cháy âm ỉ. Cùng lúc đó, tại cảng Wonsan, hạm đội Triều Tiên hạ cờ chiến dịch. Lá cờ đỏ từ từ rơi xuống, gió biển thổi qua tạo nên âm thanh trầm như khúc nhạc tiễn biệt. Các thủy thủ đứng nghiêm, mắt nhìn về phương Nam, không ai nói gì. Cả vùng biển lặng đi. Trong khoảnh khắc ấy, thế giới hiểu rằng một lời xin lỗi cũng có thể kết thúc một cuộc chiến kéo dài hàng ngày trời. Buổi chiều hôm ấy, 14 giờ 15 phút, mặt biển giữa bán đảo Triều Tiên và Hàn Quốc dần phẳng lặng. Những vệt dầu loang loáng ánh vàng trong nắng, trôi dạt như những mảnh ký ức còn sót lại của một ngày điên loạn. Hơn 8.000 người thương vong, 28 chiến hạm bị đánh chìm và hàng triệu người phải rời bỏ nhà cửa. Nhưng đổi lại, chỉ là 2 chữ hòa bình mong manh. Tại Bình Nhưỡng, tướng Kim Dae-won đứng lặng trước khung cửa kính, nhìn ra đường chân trời đỏ nhạt. Ông nói khẽ với trợ lý bên: khi một lời xin lỗi đủ khiến súng ngừng nổ, thì cuộc chiến ấy đã thắng rồi. Giọng ông khàn nhưng chắc, như muốn khắc vào không gian bài học của máu và thép. Còn ở Việt Nam, nơi mọi chuyện bắt đầu, ngư dân Quảng Nam lại ra khơi sau nhiều ngày bão biển. Một người già nhìn về phía xa, nói nhỏ: biển có linh hồn, nó biết ai sai và ai đúng. Câu nói đơn giản ấy vang trong làn gió nhẹ, hòa cùng tiếng sóng đều đặn như nhịp tim của đại dương. Chiến tranh đi qua, nhưng ký ức còn ở lại. Và có lẽ, điều lớn lao nhất mà con người nhận ra sau tất cả, không phải sức mạnh của vũ khí, mà là giá trị của một lời xin lỗi đúng lúc. Và như thế, một cuộc chiến bắt đầu từ một cú va chạm nhỏ, lại kết thúc bằng một lời xin lỗi. Giữa khói lửa, mất mát và cả những toan tính của các cường quốc, điều còn lại vẫn là con người. Những người lính, những ngư dân, những người đã đứng giữa ranh giới sống chết chỉ để giữ lấy điều đúng đắn. Biển rồi sẽ lại xanh, sóng rồi sẽ lại yên. Nhưng ký ức về những ngày ấy chắc chắn sẽ còn mãi, như một lời nhắc rằng hòa bình không bao giờ là thứ tự nhiên mà có. Còn bạn, nếu là người đứng giữa biển lửa ấy, bạn sẽ chọn giữ yên lặng hay lên tiếng cho công lý? Hãy để lại suy nghĩ của mình dưới phần bình luận nhé. Và đừng quên bấm like, đăng ký kênh để đồng hành cùng tôi trong những hành trình quân sự đầy cảm xúc, nơi mỗi giây phút đều là một bài học về chiến tranh,
về con người và về giá trị thật sự của hòa bình. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.